cả các em đã quay trở lại với Lisa Channel. Và hôm nay chị có một cô nàng búp bê cùng với một tủ quần áo rất là đặc biệt muốn giới thiệu cho các em xem nè. Và bây giờ chị sẽ mở cánh tủ này ra nhé. Và đây chính là nhân vật búp bê của ngày hôm nay, Wednesday, với khuôn mặt rất là cau có luôn nè. Và bây giờ chị sẽ mặc thử những cái bộ đồ cùng với đôi giày này nha. Và đây chính là chiếc đầm mà Wednesday mặc trong dạ hội nè. Bây giờ thì các em hãy cùng thử làm với chị nhé. Các em có thể tự vẽ hoặc là comment ngay bên dưới video để lấy hình ảnh này về in ra nhé. Và bây giờ chị sẽ sử dụng băng keo trong cho cả mặt trên và mặt dưới. Và sau đó thì chị sẽ sử dụng kéo để cắt ra nhé. Hãy chuẩn bị cho chị 2 tờ giấy giống như vậy nha. Và tờ giấy này thì chúng ta sẽ làm cánh cửa tủ nè. Và bây giờ chúng ta sẽ bắt đầu vẽ thêm một số hình đơn giản lên trên tờ giấy nhé. Bây giờ thì chị sẽ vẽ hình mặt của một chú mèo nè. Bây giờ chị sẽ gấp 2 bên giấy lại để làm cánh cửa nè. Và chị cũng vẽ thêm một khuôn mặt chú mèo y như vừa rồi nhé. Và sử dụng kéo cắt theo đường mà mình mới vẽ nè. Thì chị sẽ sử dụng băng keo hoa mặt hoặc là các em có thể sử dụng hồ dán để dán 2 phần này lại với nhau. Trang trí thêm phần ngoài tủ bằng những đường nét đứt giống như của chị nè. Và bây giờ chúng ta sẽ sắp xếp những đồ dùng, những bộ quần áo vào trong cánh cửa tủ này nhé.
mồm rồi đúng không nè? Và bây giờ các em hãy làm thử ngay nhé. Hẹn gặp lại các em ở video tiếp theo.